Lặn mở bí ẩn đằng sau Hỏa Thần Sơn và Lôi Thần Sơn. Năm 2020, dịch bệnh bùng phát tại Vũ Hán, cường quốc hạ tầng chỉ mất vòn vẹn 10 ngày. Đã xây xong 2 bệnh viện dã chiến Hỏa Thần Sơn và Lôi Thần Sơn, khiến cả thế giới phải chấn động. Nhưng liệu bạn có tò mò, tại sao nơi đây lại được đặt tên là Hỏa và Lôi, và vì sao lại chọn khu vực Hồ Tri Âm để xây bệnh viện? Thực ra, từ năm 2018, tại Đại lễ Cầu Phúc ở Thanh Thành Sơn, Cục 749 đã dùng thiết bị đo lường huyền khí để dự chắc điềm báo dịch bệnh. Điều kinh hoàng hơn là ở An Huy, một thanh niên tu đạo, từ 2 năm trước đã nghe sư phụ nhắc đến lời tiên tri về đại dịch 3 năm sau, rằng sau sự kiện này, chính là cuộc đấu tranh sinh tử giữa Cục 749 và ôn dịch sát khí. Rốt cuộc đây là chuyện gì? Xin mời quý vị hãy lắng nghe tôi từ từ kể lại. Truyền thuyết kể lại, Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974, là một cơ quan vô cùng bí ẩn của quốc gia. Mục đích thành lập của Cục 749 chính là chuyên trách xử lý những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cũng như những hiện tượng kỳ lạ khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước. Chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Lưu ý nội dung video chưa được kiểm chứng, thuần túy là hư cấu AI. Xin chớ coi là thật. Năm 2020, dịch bệnh Vũ Hán bùng phát. Vì diễn biến quá đột ngột, các bệnh viện tại Vũ Hán lúc bấy giờ hoàn toàn không thể chống đỡ nổi lượng bệnh nhân khổng lồ. Nhà nước lập tức ra lệnh xây dựng 2 bệnh viện dã chiến gần khu vực Hồ Tri Âm, quận Thái Điên, thành phố Vũ Hán, nhằm giải tỏa áp lực cho hệ thống y tế. 2 bệnh viện dã chiến chỉ mất đúng 10 ngày để hoàn thành, chấn động toàn thế giới. Vì không nơi đâu trên thế giới có được tốc độ thần tốc ấy, nhưng không ai biết rằng tại công trường, ngoài công nhân làm việc ngày đêm, còn có những kẻ mặc áo gió đen, tay cầm thiết bị giống như radar, thỉnh thoảng lại cúi xuống vẽ vòng tròn trên mặt đất. Họ chính là thành viên bộ môn huyền học Cục 749 đang định vị trận nhãn cho bệnh viện. Và vị trí trận nhãn này đã được ghi chép trong tài liệu tuyệt mật của Cục từ năm 2018. Câu chuyện phải bắt đầu từ một đêm mùa đông năm 2018. Tại một đạo quan nhỏ dưới chân núi Hoàng Sơn, Phú Sinh 22 tuổi thức dậy đi vệ sinh nửa đêm. Thấy sư phụ đứng giữa sân, tay siết chặt một chiếc mâm đồng lớn bằng bàn tay. Kim trên mặt mâm quay cuồng điên cuồng, vầng sáng đáng lẽ có màu xanh nhạt, nay lại ánh lên một màu đỏ sẫm quỷ dị. Sư phụ là kẻ tu hành nổi tiếng trong vùng, nhưng đêm hôm đó sắc mặt ông trắng bệch hơn cả tuyết đọng ngoài sân. Miệng liên tục lẩm bẩm, sát khí đã hướng về Vũ Hán. Phú Sinh quấn áo bông bước lại gần. Mối nghe rõ lời sư phụ, 3 năm tới sẽ xảy ra đại dịch. Sát khí này quá hung hiểm, ta không trấn áp nổi. Phải tìm người của Cục 749. Lúc đó Phú Sinh vẫn chưa biết Cục 749 là gì. Chỉ thấy sư phụ lấy từ trong ngực ra một chiếc hộp gỗ, bên trong đựng 3 cành cây đào, được bôi một lớp bột màu đỏ sẫm. Ngày mai con đem thứ này đến trường đạo quan ở Thanh Thành Sơn, giao cho quan chủ, nói rằng mẫu sát khí thu thập ở Hoàng Sơn đã đến. Nhớ kỹ, trên đường không được mở hộp, cũng không để người ngoài chạm vào. 3 ngày sau, Phú Sinh mang hộp gỗ lên đường, tàu hỏa chuyển sang xe khách, mất 5 ngày mới đến. Sáng sớm lên núi, vừa đến cửa trường đạo quan đã bị 2 kẻ mặc áo đen chặn lại. Một người ngực cài huy hiệu bạc 749, tay cầm một thiết bị nhỏ bằng bàn tay. Quét qua hộp gỗ một cái, màn hình thiết bị lập tức hiện lên một dòng chữ: ngày 19 tháng 2 năm 2018, mẫu sát khí Hoàng Sơn, nồng độ 7.2. Sau đó liền nói: theo tôi đi, lão Trịnh đợi cậu lâu rồi. Hắn dẫn Phú Sinh vào một căn phòng trong quan, bên trong bày biện đủ loại thiết bị kỳ lạ. Một người đàn ông trung niên đeo kính đang dán mắt vào màn hình. Trên màn hình là những đường cong chi chít, đó chính là lão Trịnh, đội trưởng bộ môn huyền học Cục 749. Lão Trịnh nhận lấy hộp gỗ, mò ra dùng nhíp cắp một cành đào bỏ vào thiết bị bên cạnh. Thiết bị phát ra tiếng kêu đinh tai. Màn hình hiển thị thành phần âm thị sát 32%, tỷ lệ gây bệnh ác tính 68%, phù hợp đặc trưng ôn dịch sát khí. Lão Trịnh thở dài một tiếng mới giải thích với Phú Sinh: sư phụ cậu là cố vấn ngoại vi của cục chúng tôi, cũng là nhân viên ngoài biên chế. Chiếc mâm đồng trong tay ông ấy là đĩa huyền khí giản tiện, chuyên giám sát sát khí bất thường. Đầu năm 2018, trong 287 điểm giám sát toàn quốc, 5 điểm ở Trung Lưu Trường Giang đều báo động. Sư phụ cậu là người đầu tiên thu thập được mẫu vật thực tế. Phú Sinh lúc này mới hiểu ra,
Thứ sư phụ bảo cậu đưa đến không phải cành đào bình thường, mà là chứng cứ chứng minh dịch bệnh sắp giáng lâm. Nhưng điều khiến cậu bất ngờ hơn là Lão Trịnh nói Thanh Thành Sơn sắp tổ chức một đại pháp hội La Thiên, bề ngoài là cầu phúc, thực chất là cục 749 muốn liên kết toàn thể các bậc chân tu trên cả nước, dùng dương khí trường để trấn áp sát khí. Cậu đến rất đúng lúc. Quan chủ bảo cậu mặc đạo bào đỏ tham gia, tiện thể giúp chúng ta canh chừng những bất thường. Đến ngày 9 tháng 9, pháp hội chính thức bắt đầu. Ngoài Tam Thanh Đại Điện, dựng một tế đàn cao 3 trượng, trên cắm 9 nén nhang dài trượng 2. Làn khói bay theo một hướng kỳ lạ, mãi sau Phú Sinh mới biết đó là thủ đoạn của cục 749. Dùng trận pháp định hướng để gom dương khí từ các nén nhang thành một luồng mạnh mẽ. Nhưng vừa đến buổi chiều, trời bỗng sầm lại. Dự báo thời tiết cho biết 3 ngày tới đều có mưa. Sắc mặt Lão Trịnh lập tức trầm xuống. Trời mưa sẽ làm tản dương khí, phải nhanh chóng cử hành một nghi thức tế lò. Cái gọi là nghi thức tế lò không phải là tế bách thông thường, mà là trận pháp tụ dương trấn sát được cục 749 cải tiến. Các đội viên huyền học và tu sĩ cùng nhau bày một hình ngôi sao 5 cánh trước lò cổ trong quan. Mỗi góc đặt một bát gạo cay, ở giữa chôn một củ khoai tây lớn bằng bàn tay. Lão Trịnh thì bố trí quanh lò thêm 4 thiết bị màu bạc gọi là bộ khuếch đại huyền khí, có thể cường hóa dương khí gấp 10 lần. Đêm nay bắt buộc phải nâng nồng độ dương khí xung quanh lên trên mức 9.0, nếu không sẽ bị sát khí phản phệ. Đêm hôm đó, khoảnh khắc cành đào được châm lửa, trên màn hình bộ khuếch đại huyền khí bỗng bừng lên một tia sáng vàng vọt, lao thẳng từ lò bếp hướng lên cao. Bầu trời u ám ban đầu vậy mà rách toạc một đường, mưa chỉ rơi nửa tiếng liền tạnh hẳn. Lão Trịnh nhìn chăm chăm thiết bị, thở phào nhẹ nhõm. Thành công rồi, dương khí đã áp đảo được sát khí. Nhưng ông không vui mừng được bao lâu. Sáng sớm hôm sau, trong đại điện truyền đến tin dữ, một nén nhang cầu phúc bất ngờ gãy đôi. Tiếp theo đó, có 2 vị thiên sư mặc áo bào tím chết một cách kỳ bí tại hiện trường. Phú Sinh theo chân Lão Trịnh lao vào đại điện, thấy chiếc bồ đoàn trên mặt đất bị đốt thủng một lỗ đen. Thiết bị huyền khí cầm tay của Lão Trịnh réo lên từng hồi báo động. Con số trên màn hình nhảy vọt lên 10.3, đây là mức tối đa thiết bị có thể đo được. Sát khí phản xạ rồi. Lão Trịnh gầm lên một tiếng, ra lệnh cho đội viên nhanh chóng triển khai cháo huyền khí khẩn cấp. Đó là một vật giống như lều trại. Sau khi mở ra, có thể trùm kín toàn bộ đại điện. Những phù vân trên cháo khi chạm trán sát khí lại lóe lên ánh sáng xanh lam nhạt. Lão Trịnh sau đó kể với Phú Sinh, 2 vị áo tím vừa rồi đã dùng chính dương khí của mình để cản sát khí. Đến khi dương khí cạn kiệt thì ngã xuống. 2 vị thiên sư đó cũng là cố vấn của cục 749. Biết rằng cháo huyền khí cần thời gian khởi động nên đã ngồi trước cửa đại điện, vận công sống chết, dùng tu vi của bản thân để áp chế sát khí. Nồng độ dương khí của họ đo được lên tới 12.0, gấp 3 lần người bình thường. Họ đang dùng mạng đổi lấy thời gian. Ngày thứ 5 của pháp hội, đến nghi thức treo phướn. Khi lá phướn màu vàng óng được kéo lên đỉnh tế đàn, bầu trời bỗng bừng sáng rực rỡ. Một đạo ánh sáng mặt trời chiếu thẳng vào lá phướn. 5 dải vải treo phía dưới phướn bỗng tự động xoắn lại thành một họa tiết kỳ lạ. Ngay lúc đó, một ông lão què ở cửa quan đột ngột xông vào, vừa chạy vừa hét lớn, Hòa Lôi chú, dùng cái này trấn sát khí, tìm 2 nơi vượng dương khí mà chôn xuống. Lão Trịnh lập tức bảo đội viên dùng máy phân tích phù vân, quét qua họa tiết trên phướn. Thiết bị hiển thị đây là Hòa Lôi chú của đạo gia, có thể kết hợp Hòa Dương Cương và Lôi Cương. Sự kết hợp của 2 loại khí lực vừa vặn khắc chế được ôn dịch sát khí. Còn ông lão què đó, khi bị đội viên quét bằng máy ảnh nhiệt, phát hiện nồng độ dương khí xung quanh ông ta đã đạt tới 15.0. Lão Trịnh lập tức nhận ra đây là đại sư huyết mạch mà cục đã tìm kiếm nửa năm trời, cũng chính là sư thúc mà sư phụ Phú Sinh đang tìm kiếm. Ông lão không ở lại lâu, chỉ đưa cho Lão Trịnh một tờ giấy vàng vẽ Hòa Lôi chú, rồi lao mình vào màn sương mù của Thanh Thành Sơn. Lão Trịnh ngay lập tức cử người của bộ phận kỹ thuật bám theo dấu vết của ông lão, sử dụng thiết bị định vị dòng khí gắn trên xe, tìm ra 2 khoảng đất trống có dương khí vượng nhất tại Vũ Hán. Dùng GPS định vị rồi đánh dấu lên bản đồ. 2 điểm này chính là vị trí của Hỏa Thần Sơn, Lôi Thần Sơn. Sau này, tháng 12 năm 2019, đại dịch Vũ Hán bùng phát. Cục 749 lập tức kích hoạt phương án khẩn cấp hỏa lôi. Lão Trịnh dẫn theo đội viên xuyên đêm đến Vũ Hán. Tại công trường Hỏa Thần Sơn, họ dùng thiết bị định vị huyền khí nền móng, tìm ra đúng trận nhãn đã đánh dấu năm xưa, sai số chưa tới nửa mét. Sau đó chỉ đạo công nhân trộn 3% chu sa vào xi măng,
trải móng theo đúng đường vân của hỏa lôi chú, thậm chí góc độ của cốt thép cũng phải hướng theo dòng chảy dương khí. Lệch 330 độ, theo lời lão Trịnh, đây không phải xe bệnh viện, mà là xây trận pháp trấn sát khiến từng chi tiết đều phải quy tụ dương khí. Căng thẳng nhất là ngày cất nóc bệnh viện, lão Trịnh phát hiện nồng độ sát khí dưới nền móng bỗng tăng vọt lên 8.5. Ông lập tức ra lệnh chôn các viên đá trấn sát ở 4 góc bệnh viện. Những viên đá này được làm từ dương ngọc côn lôn, có khả năng tụ dương lâu dài. Sau khi chôn xong đá, thiết bị hiển thị nồng độ đã giảm xuống 5,1, lão Trịnh mới thở phào nhẹ nhõm. Như vậy, bệnh viện không chỉ chữa bệnh, mà còn trấn áp được sát khí dưới lòng đất, ngăn chặn dịch bệnh lan rộng. Sau này, khi Phú Sinh nhìn thấy tên của Hỏa Thần Sơn và Lôi Thần Sơn trên bản tin, bỗng nhớ lại hỏa lôi chú ở Thanh Thành Sơn năm nào mới thấu hiểu phương pháp hóa giải mà sư phụ nói rốt cuộc là gì. Cậu thử gọi điện cho sư phụ, nhưng mãi mãi không thể liên lạc được nữa. Cho đến nửa năm sau, lão Trịnh tìm gặp cậu, đưa cho cậu một phong bì, bên trong là cuốn sổ tay của sư phụ. Trang cuối cùng viết: đã ra nhà hạp tiền tuyến Vũ Hán của cục 749. Sát khí chưa trừ, quyết không quay về. Bây giờ nếu bạn đến bệnh viện Hỏa Thần Sơn, vẫn có thể nhìn thấy một tảng đá khắc phù văn ẩn trong bồn hoa trước tòa nhà ngoại trú. Đó chính là viên đá trấn sát do lão Trịnh chôn năm xưa. Không ai biết rằng nồng độ dương khí quanh hòn đá này cho đến nay vẫn duy trì ở mức 8.8, vừa vặn trấn áp luồng sát khí trực trào dâng. Và trong hồ sơ của cục 749, trang tài liệu phương án hỏa lôi ngày 2 tháng 9 năm 2018, vẫn kẹp cành đào dính sát khí năm ấy, bên cạnh ghi dòng chữ: hy sinh 2 người, bảo vệ hàng triệu sinh linh. Đương nhiên, những chuyện này bạn sẽ không thấy trên bản tin. Giống như việc bạn không hề hay biết, mỗi khi có sự kiện quỷ dị xảy ra, luôn có một nhóm người mang thiết bị, mang theo bùa chú, liều mạng ở những nơi bạn không nhìn thấy. Họ không phải thần tiên, chỉ là những kẻ hiểu rõ hơn chúng ta cách giao tiếp với những thứ không thể nhìn thấy và sẵn sàng dùng bản lĩnh của chính mình để bảo vệ sự bình yên cho bách tính. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.